Everest Premium 20B23868. Chiếc này bản Premium 2 cầu đầy đủ luôn, bản full kịch cổ kịch, giá là 1 tỷ 545 triệu, đăng ký xong thì loanh quanh 1 tỷ 7, đã lên một cặp biển 670 triệu, loanh quanh chưa đến tỷ 8 anh chị em ạ. Giờ chỉ còn bản Premium máy xăng thôi, bản Premium máy dầu này là không còn anh chị em ạ, đã bỏ rồi. Anh chủ này rất thích máy dầu full kịch nhất thì anh mới lấy Premium máy dầu, đúng là dành cho anh. Anh chị em chỉ cần chọn biển thôi, biển Đức sẽ lo hết, bao gồm cả số khung số máy, bao định danh cho anh chị em và lên xe mới cho anh chị em. Sau này đổi xe cặp biển này vẫn đi theo anh chị em mãi. Anh chị có nhu cầu lấy xe cuối năm hay là giữa năm nay, đây là cơ hội rất là hợp lý cho anh chị em lấy xe. Tất cả những hãng xe đang rất là giảm giá. Ngoài ra bên Đức cũng khuyến mại 5 đến 10 triệu cho anh chị em lấy xe giữa năm, bởi vì thời điểm này định danh rất là nhanh, chỉ từ 3 đến 4 ngày. Bên Đức bao định danh cho anh chị em, bao lên xe cho anh chị em, đúng căn cước, đúng tên, đúng tuổi của anh chị em. Bên Đức mới nhận thanh toán. Cảm ơn anh chị em.